Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 24 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Ngay sau khi Mỹ điều tàu khu trục băng qua eo biển Đài Loan, Trung Quốc tức giận nói Washington là kẻ tạo rủi ro nguy hiểm nhất ở khu vực. Đồng thời, Trung Quốc tiến hành tập trận xuất kích trực thăng trên tàu tấn công Hải Nam, cho thấy quyết tâm đổ bộ chiếm đảo đang sục sôi. Báo Trung Quốc chỉ trích gay gắt, lãnh đạo Đài Loan còn quan tâm chó cưng của ông Biden hơn 23 triệu người dân. Malaysia muốn mua nhiều tiêm kích mới sau khi bị phi đội Trung Quốc quấy rối nghiêm trọng. Thủ tướng Canada chất vấn Bắc Kinh liệu có dám thừa nhận tội ác về nhân quyền. Một số tin nóng khác, nhìn lại đỉnh cao và sự suy tàn của tờ báo Hồng Kông Apple Daily. Cha đẻ TikTok cùng các tỷ phú công nghệ Trung Quốc chạy đua làm từ thiện. Tội hủy hoại thiên nhiên có thể sẽ bị khởi tố ở tòa án hình sự quốc tế. Xác ướp Ai Cập được chụp CT để tìm hiểu về sự sống và cái chết thời cổ đại. Trung Quốc hôm qua ngày 23 tháng 6 chỉ trích Mỹ gay gắt, nói Mỹ là kẻ tạo ra rủi ro lớn nhất đối với an ninh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương sau khi Lầu Năm Góc tiếp tục điều tàu chiến tuần hành qua eo biển Đài Loan. Trước đó, Hạm đội 7 Hải quân Mỹ tuyên bố tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Curtis Wilbur thực hiện tuần hành thông lệ qua eo biển Đài Loan vào hôm thứ Ba ngày 22 tháng 6, tuân theo luật pháp quốc tế, đồng thời thể hiện cam kết của Washington đối với một khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Đáp lại hành động của Mỹ, Trung Quốc không thể không lên tiếng. Bộ Tư lệnh Chiến khu Nam Bộ của quân đội Trung Quốc PLA cho biết đã điều lực lượng giám sát và có cả cảnh báo tàu khu trục của Mỹ. Đơn vị này nhấn mạnh, phía Mỹ đã dùng lại những quân bài cũ, gây nên xáo trộn và hỗn loạn ở eo biển Đài Loan. Điều này rõ ràng cho thấy Mỹ là kẻ tạo nên rủi ro lớn nhất đối với an ninh khu vực và chúng tôi mạnh mẽ phản đối điều đó. Trong khi đó, Cơ quan Quốc phòng Đài Loan cho biết, chiến hạm USS Curtis Wilbur đã tuần hành qua eo biển trong một tình huống bình thường. Cách đây một tháng, cũng chính con tàu này đã băng qua eo biển và chọc giận Bắc Kinh. Ngay sau đó, PLA điều kỷ lục 28 chiến đấu cơ áp sát Đài Loan để răn đe hòn đảo, đồng thời cũng dằn mặt nhóm G7 vì ra tuyên bố chung đụng chạm đến nhiều vấn đề thuộc lằn ranh đỏ của Trung Quốc. Bất chấp những trận đấu võ mồm mà Trung Quốc tỏ ra rất hiếu chiến, Hải quân Mỹ vẫn điều chiến hạm băng qua eo biển Đài Loan đều đặn cỡ một lần mỗi tháng. Trung Quốc rõ ràng đang mạnh miệng tấn công Mỹ trên diễn đàn quốc tế, nhưng họ cũng có cơ sở để làm vậy. Không thể bác bỏ rằng Trung Quốc đang hiện đại hóa quân sự rất nhanh chóng. Mới đây, thời báo Hoàn Cầu lại tự hào khoe khoang Hải Nam, tàu tấn công đổ bộ đầu tiên thuộc Type 075 của PLA, vừa thực hiện diễn tập với phi đội trực thăng vào hôm thứ Ba ngày 22 tháng 6 vừa qua. Việc tập trận cho thấy chiến hạm Hải Nam này đang hoàn thiện năng lực vận hành tác chiến và PLA cũng đã sẵn sàng phô diễn sức mạnh quân sự ở khu vực. Theo đó, đội trực thăng tấn công Z-8 đã thực hiện cất cánh và đáp xuống tàu chiến Hải Nam tại một vùng biển không được tiết lộ vào hôm ngày 22 tháng 6. Sau khi được biên chế vào hôm 23 tháng 4, tàu tấn công đổ bộ Hải Nam đã thực hiện nhiều đợt huấn luyện với các tiêm kích và trực thăng, cho thấy binh sĩ đã làm quen rất nhanh với việc vận hành con tàu trên thực tế, theo Hoàn Cầu nhận định. PLA cho biết nhiều loại trực thăng nữa sẽ tham gia tập trận cùng với tàu Hải Nam trong thời gian tới, bao gồm trực thăng tiện ích Z-20, phiên bản dùng cho tàu chiến, máy bay không người lái do thám có vũ trang, v.v. Tàu Hải Nam có khẩu hiệu là chiến thắng khi tấn công đổ bộ là chiến thắng của toàn quân. Diễn giải câu nói này có thể áp dụng vào kịch bản Trung Quốc chiếm đảo Đài Loan thông qua việc tấn công đổ bộ một hoặc nhiều hòn đảo, khắc chế đòn phản công của đối thủ. PLA có thể thuận tiện tiến sâu hơn vào đất liền và uy hiếp Đài Bắc. Vì tập trận tàu tấn công Hải Nam mới đây có lẽ cũng không nằm ngoài mục đích răn đe Đài Loan, hòn đảo tự trị mà Bắc Kinh đã luôn muốn thu phục bằng mọi giá. Thưa quý vị, Đài Loan từ lâu luôn cảnh báo về một cuộc chiến không có mùi thuốc súng, nhưng đặc biệt nguy hiểm, đó là chiến tranh nhận thức. Theo đó, Bắc Kinh ra sức kích động, làm lung lạc, khiến người dân hòn đảo mất niềm tin vào chính quyền của lãnh đạo Thái Anh Văn. Mới đây, tờ báo China Daily của chính phủ Trung Quốc lại tiếp tục có bài viết chỉ trích bà Thái Anh Văn. Khoan bàn tới những luận điểm có sát với sự thật hay không, thì giọng điệu của bài bình luận này đã thể hiện thái độ gay gắt ngay từ tựa đề. Đối với bà Thái, 23 triệu người dân không quan trọng bằng con chó của ông Biden. China Daily cho rằng hôm 19 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden đăng bài viết thông báo chú chó cưng tên Cham của gia đình đã qua đời. Trong số các bài viết chia buồn trên Twitter, China Daily nhận thấy dòng tweet của lãnh đạo Thái Anh Văn và đăng hẳn một bài bình luận chỉ trích việc này. Tờ báo của chính phủ Trung Quốc cho rằng bà Thái quá quan tâm đến chú chó của Tổng thống Mỹ, trong khi không hề lên tiếng về việc hàng trăm người dân Đài Loan tử vong vì Covid-19.
Hàng chục người tử vong sau khi tiêm vaccine COVID-19, dù chính quyền hòn đảo nói nguyên nhân thiệt mạng không liên quan đến vaccine. China Daily khẳng định bà Thái Anh Văn đã từ chối nguồn cung vaccine từ Trung Quốc, nhưng vội vã nhận viện trợ từ Nhật Bản, thậm chí còn tiếp đón các quan chức Mỹ ở sân bay và có bài phát biểu ca ngợi sự giúp đỡ về vaccine của Washington, giống như cách một nhân viên cuống quýt làm hài lòng những người sếp của mình. China Daily sau đó kết bài bằng những câu hỏi: liệu đó có phải là điều một nhà lãnh đạo nên làm? Có phải bà Thái Anh Văn đã vô trách nhiệm hay không? Tờ báo Trung Quốc cho rằng đã đến lúc bà Thái tự suy nghĩ về lỗi lầm của mình, hoặc là người dân từ hai bờ eo biển sẽ giúp bà ấy sửa sai. Có thể thấy, China Daily đã hoàn thành rất gọn gàng các nhiệm vụ của truyền thông Trung Quốc trong thời gian gần đây, đó là răn đe chính quyền của lãnh đạo Thái Anh Văn mà họ nói là thế lực đòi ly khai, nhằm đe dọa sáp nhập Đài Loan bằng mọi giá, chỉ trích việc Mỹ và Nhật Bản viện trợ vaccine cho Đài Loan trong lúc hòn đảo kiên quyết từ chối nguồn cung vaccine từ Trung Quốc. Những động thái uy hiếp và bành trướng trên biển của Trung Quốc đã khiến các nước trong khu vực không khỏi lo ngại. Lấy ví dụ như Malaysia, nước này thông báo ý định muốn mua thêm tiêm kích chiến đấu hạng nhẹ và máy bay huấn luyện tiên tiến. Động thái đáng chú ý này diễn ra chỉ 3 tuần sau khi Trung Quốc bị tố điều tới 16 máy bay quân sự bay xuyên qua Biển Đông và áp sát không phận Malaysia. Bộ Quốc phòng Malaysia mới đây ban hành thông báo tìm kiếm 18 chiến đấu cơ mới để thay thế cho phi đội tiêm kích cũ kỹ, vốn đảm nhiệm cả hai vai trò chiến đấu và huấn luyện. Hiện tại, Không quân Hoàng gia Malaysia đang vận hành 18 chiếc BAE Hawk, 108 chiến đấu cơ tấn công hạng nhẹ, 7 chiếc máy bay huấn luyện Air Macchi MB339CM. Tuy nhiên, chúng đều đã bị hao mòn. Malaysia sẽ tiến hành đấu thầu thương vụ mua máy bay chiến đấu mới vào ngày 22 tháng 9 tới đây. Theo trang Defense News, những nỗ lực hiện đại hóa quân đội của Malaysia đã nhiều lần bị cản trở do thiếu hụt ngân sách. Thế nhưng có lẽ hoạt động quân sự bành trướng của Bắc Kinh đã khiến Kuala Lumpur phải đẩy nhanh bổ sung khí tài và tăng cường năng lực phòng vệ. Thưa quý vị, vấn đề nhân quyền trong tuần này bất ngờ trở thành đề tài được nhiều nước mổ xẻ và dùng làm vũ khí để công kích lẫn nhau. Điển hình là vào hôm 22 tháng 6 theo giờ địa phương, Trung Quốc và Canada đã lần lượt công khai kêu gọi cuộc điều tra lẫn nhau về vấn đề nhân quyền. Sự việc còn được đẩy lên căng thẳng cao trào khi đích thân Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã giận dữ lên tiếng chất vấn Trung Quốc rằng liệu có dám thẳng thắn đối mặt với tội lỗi quá khứ như Canada đã làm hay không. Cụ thể, trong bản tin thời sự quốc tế phát trên FBNC trưa hôm qua ngày 23 tháng 6, chúng tôi đã đưa tin về việc Trung Quốc chỉ trích Canada thậm tệ và kêu gọi một cuộc điều tra độc lập về vụ phát hiện hài cốt của hơn 200 trẻ em bản địa tại một trường nội trú ở Canada vào tháng trước. Ngay sau đó, phía Canada cũng lên tiếng thay mặt hơn 40 quốc gia, đọc tuyên bố chung yêu cầu được tiếp cận khu vực Tân Cương của Trung Quốc để xem xét cáo buộc giam giữ hàng loạt người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ. Chưa dừng lại ở đó, trang tin Channel News Asia đã dẫn lời Thủ tướng Canada Justin Trudeau giận dữ phản pháo Trung Quốc rằng sự thật và Ủy ban Hòa giải của Trung Quốc ở đâu? Sự thật của họ ở đâu? Trung Quốc đã dám làm điều mà Canada đã làm. Đó là luôn cởi mở đối mặt và nhận trách nhiệm về những sai lầm khủng khiếp đã xảy ra trong quá khứ hay chưa? Trung Quốc thậm chí không chịu nhận ra rằng có một vấn đề đang xảy ra trong quốc gia của mình. Đó là lý do tại sao người Canada và mọi người trên khắp thế giới phải lên tiếng vì những điều đang xảy ra với người Duy Ngô Nhĩ ở Trung Quốc. Trong tuyên bố của mình, Thủ tướng Canada đã nhắc đến một tổ chức gọi là Ủy ban Hòa giải. Đây chính xác là một tổ chức được chính quyền Canada chỉ định để tiến hành điều tra trong khoảng thời gian từ 2008 đến 2015 về toàn bộ sự thật đã diễn ra đối với trẻ em bản địa khi theo học tại hệ thống trường nội trú của nước này. Những kết luận về cuộc điều tra đã được phơi bày ra ánh sáng vào năm 2015, cho thấy nhiều trẻ em bản địa đã phải tách khỏi gia đình của mình và đối mặt với nhiều lạm dụng, cưỡng bức từ thể chất đến tinh thần. Nguồn tin từ Reuters cho biết, vào năm 2008, chính phủ Canada đã chính thức lên tiếng xin lỗi về hệ thống trường nội trú, vi phạm tội ác diệt chủng văn hóa này. Sự kiện tìm thấy 215 hài cốt trẻ em ở trường nội trú Kamloops ở tỉnh British Columbia, trong đó có những hài cốt của trẻ chỉ mới 3 tuổi, là một sự kiện kinh hoàng gây chấn động mới nhất liên quan đến chuỗi tội ác này, được Thủ tướng Canada công bố vào ngày 28 tháng 5 vừa qua. Một khảo sát mới đây cho thấy người Úc ngày càng ít tin tưởng đối với Trung Quốc khi mối quan hệ song phương ngày càng chuyển biến xấu kể từ năm 2018 liên quan đến hàng loạt lĩnh vực như công nghệ, kinh tế, an ninh quốc phòng và việc Canberra kêu gọi điều tra nguồn gốc đại dịch Covid-19 ở Trung Quốc. Mối quan hệ với Trung Quốc vốn đã rạn nứt sau khi Úc cấm Huawei tham gia mạng băng thông rộng 5G vào năm 2018. Sau đó, từ năm 2020,
Canberra kêu gọi điều tra độc lập về nguồn gốc của đại dịch, mối quan hệ Trung-Úc lại càng thêm nguội lạnh. Bắc Kinh đã đáp trả bằng cách áp thuế với hàng loạt mặt hàng của Úc, bao gồm rượu vàng, lúa mạch và hạn chế nhập khẩu thịt bò Úc, than và nho, những động thái được Hoa Kỳ mô tả là ép buộc kinh tế. Cuộc thăm dò hàng năm của Viện Lowy cho thấy hơn 60% người Úc coi Trung Quốc là mối đe dọa an ninh, tăng đáng kể so với năm 2018, thời điểm chỉ có khoảng 18% người được hỏi có quan điểm như vậy. Kết quả khảo sát còn cho thấy chính phủ Úc được công chúng ủng hộ về cách tiếp cận quyết đoán đối với Trung Quốc, bất chấp một loạt tác động về thương mại. Fred Adamson, Tổng thư ký Bộ Ngoại giao và Thương mại Úc tuyên bố vào tuần này rằng Canberra đã sẵn sàng ứng phó trước những tham vọng của Bắc Kinh. Bên cạnh đó, bà Adamson cũng nhấn mạnh Trung Quốc đang cố gắng xù lông nhím để phòng thủ quá mức. Điều này phản ánh nỗi bất an luôn song hành cùng với quyền lực lớn mà Bắc Kinh nắm giữ. Chuyển sang tin tức về những điểm nóng khác trên thế giới. Tại Ukraine, quân đội nước này đang muốn tái xây dựng một hạm đội hải quân hùng mạnh và nỗ lực này sẽ dễ dàng hơn nhiều nếu Ukraine có thể ký kết hợp tác với công ty quốc phòng từ Anh Quốc, Babcock International. Tập đoàn Quốc phòng Babcock đã ký một biên bản ghi nhớ ba bên về kế hoạch đóng tàu cho Hải quân Ukraine. Sự kiện diễn ra khi tàu khu trục HMS Defender thuộc Thai 45 của Hải quân Hoàng gia Anh có chuyến thăm đến Ukraine với nhiều quan chức cấp cao từ London cũng có mặt. Trước đó, Anh đã ký một thỏa thuận ban đầu với Ukraine vào tháng 10 năm ngoái, cam kết giúp Kiev khôi phục sức mạnh quân sự trên biển sau sự kiện Nga sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014. Đây không phải là hợp đồng chính thức, nhưng có ý nghĩa lớn thúc đẩy các cuộc đàm phán tiếp theo. Tiếp tục những diễn biến mới về phiên xét xử cựu cố vấn nhà nước Myanmar. Thưa quý vị, hôm ngày 22 tháng 6, bà Suki đã trình diện tòa án ở thủ đô Naypyidaw đối diện với các cáo buộc gây rối và bỏ qua những quy định chống Covid-19 trong cuộc bầu cử hồi tháng 11 năm ngoái. Một cuộc bầu cử mà Đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ, gọi tắt là NLD, của bà Suki đã chiến thắng long trời lỡ đất. Luật sư Thong Muang Ngoang của bà Suki chia sẻ với báo giới rằng tòa án đã nghe lời khai về cáo buộc vi phạm quy định phòng chống Covid-19 trong cuộc bầu cử hồi năm ngoái. Bên cạnh đó, cũng có những lời khai về tội danh xúi giục phản loạn được đưa ra trong phiên xét xử. Cánh phóng viên hoàn toàn bị cấm tham gia tác nghiệp. Vì vậy, các cuộc họp ngắn với nhóm pháp lý của bà Suki sau phiên tòa chính là kênh duy nhất để đưa thông tin ra công chúng. Các luật sư nói rằng tình hình sức khỏe hiện tại của bà Suki vẫn ổn định. Họ cũng cho biết thêm, phiên tòa dự kiến kết thúc vào ngày 26 tháng 7. Tiếp tục bản tin với một câu chuyện buồn khác về dân chủ và tự do ngôn luận, lần này là ở Hồng Kông. Sau đây mời quý vị cùng điểm lại quá trình vươn lên và suy tàn của một tờ báo lâu đời và nổi tiếng bậc nhất ở Hồng Kông, Apple Daily. Sau 26 năm đồng hành cùng người dân Hương Cảng với những câu chuyện trà dư tửu hầu về cả giới nghệ sĩ lẫn sóng gió chính trường, số phận của tờ báo này sắp khép lại sau vụ bắt bớ chấn động đặc khu trong thời gian gần đây. Tờ báo lá cải Apple Daily của Hồng Kông đã bị chính quyền đặc khu giám sát chặt chẽ từ tháng 8 năm ngoái khi người sáng lập ông trùm truyền thông Jimmy Lai bị bỏ tù vì tổ chức biểu tình đòi dân chủ. Đến sáng ngày 17 tháng 6, 500 cảnh sát Hồng Kông phong tỏa tòa soạn Apple Daily, bắt giữ 5 nhân vật chủ chốt của Apple Daily, bao gồm tổng biên tập và CEO Next Digital, công ty mẹ của tờ báo. Ngay sau đó, Mỹ, Anh và các tổ chức ủng hộ dân chủ trên toàn thế giới bày tỏ quan ngại về vụ bắt bớ ở Hồng Kông. Đáp lại, trưởng đặc khu Carrie Lam phát biểu, đừng cố tô hồng cho những hành vi làm đe dọa an ninh quốc gia. Vụ bắt người mới đây được xem như đòn tấn công trực tiếp đối với vòng quay tự do của truyền thông xứ Cảng Thơm. Nhà bình luận Edward Chin cho biết đây là một vụ đàn áp chính trị và giống như chiến tranh tâm lý. Thật ô nhục cho những người muốn biến Hồng Kông trở nên hủ bại như thế này. Apple Daily được tỷ phú Jimmy Lê Trí Anh, vốn tự thân làm giàu từ ngành dệt may, thành lập vào năm 1995. Hãng truyền thông này thu hút công chúng và suốt 26 năm qua khá thành công về mặt thương mại, được đón nhận bởi những người Hồng Kông có quan điểm đối lập. Apple Daily pha trộn nội dung giữa những câu chuyện phiếm về đời tư nghệ sĩ với tuyến bài điều tra về quyền lực của các quan chức hàng đầu thành phố. Đặc biệt, những năm gần đây, tờ báo bày tỏ quan điểm thách thức việc Bắc Kinh tăng cường kiểm soát đặc khu. Tiếng nói đề cao dân chủ, tự do đã biến Apple Daily trở thành một cây táo thối, cần phải triệt hạ tận gốc đối với chính quyền đặc khu thân Bắc Kinh. Cảnh sát trưởng Hồng Kông hồi tháng 4 cảnh báo các đơn vị truyền thông lan truyền tin tức giả đe dọa an ninh quốc gia sẽ bị điều tra. Kể từ đó, phòng tin tức của Apple Daily đã chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc đàn áp. Phóng viên bắt đầu nhận danh thiếp từ luật sư. Ngày 4 tháng 6, chính quyền Hồng Kông ra sức cấm đoán việc thắp nến ở cảng Victoria để tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng trong thảm kịch Thiên An Môn năm 1989.
Hôm sau, Apple Daily lập tức in nổi bật ở trang nhất: quý vị có thể đóng cửa cảng Victoria nhưng không thể khóa lại trái tim của người dân. 13 ngày sau, Apple Daily bị bao vây, 5 người bị bắt giữ và 2,3 triệu đô la tài sản bị đóng băng. 3 ngày sau đó, tờ báo kỷ niệm 26 năm thành lập với nhiều hoài niệm và tiếc nuối, cùng rất ít tiền quỹ để cầm cự hoạt động. Và hãng truyền thông đã đăng lên trang web nói rằng hôm nay ngày 24 tháng 6 sẽ là ngày xuất bản cuối cùng, còn phiên bản điện tử của tờ báo đã ngừng hoạt động vào đêm hôm qua. Các tỷ phú đua nhau làm từ thiện, một câu chuyện không xa lạ nhưng đang gây tranh cãi ở Trung Quốc. Mới đây nhất, người sáng lập ByteDance, công ty mẹ của TikTok, đã chi khoảng 500 triệu nhân dân tệ, tương đương hơn 77 triệu đô la Mỹ, cho nền giáo dục thành phố Long Nham, tỉnh Phúc Kiến. Theo đó, cha đẻ TikTok là gương mặt tỷ phú công nghệ mới nhất tham gia vào đường đua từ thiện ở Trung Quốc, trong bối cảnh chính quyền trung ương đang chú ý và mạnh tay kiểm soát sự trỗi dậy của các công ty công nghệ. Khoản quyên góp của tỷ phú Biden Trương Nhất Minh cho quê nhà tỉnh Phúc Kiến sẽ hướng tới Farmel Foundation, được đặt theo tên của bà nội của ông, để giúp cải thiện nền giáo dục theo mô hình tiên tiến, hỗ trợ giáo dục nghề nghiệp và cải thiện cơ sở hạ tầng giáo dục kỹ thuật. Một số tỷ phú trong ngành công nghiệp gần đây đã quan tâm đến việc hỗ trợ các tổ chức từ thiện, đặc biệt là trong lĩnh vực giáo dục, trong bối cảnh chính phủ đang mạnh tay chưa từng thấy với những quy định chống độc quyền ngành công nghệ. Wang Xing, người sáng lập công ty giao đoán khổng lồ Meituan, trong tháng này đã quyên góp khoảng 2 tỷ đô la cổ phiếu công ty cho quỹ Wang Xing để thúc đẩy giáo dục và nghiên cứu khoa học. Người sáng lập Alibaba Group Jack Ma cũng đã tham gia một buổi lễ trực tuyến dành cho giáo viên nông thôn do tổ chức từ thiện của ông tổ chức. Cả Alibaba và Meituan đều đối mặt với sự giám sát của các cơ quan chống độc quyền. Cơ quan quản lý thị trường Trung Quốc đã phạt Alibaba số tiền kỷ lục 18 tỷ nhân dân tệ vì lạm dụng vị trí thống trị thị trường, đồng thời công bố một cuộc điều tra chống độc quyền đối với Meituan vào tháng 4. Con người đã tàn phá mạnh mẽ thiên nhiên thông qua việc thải bỏ hóa chất độc hại, hủy diệt hệ sinh thái hoặc bỏ mặc sự lụi tàn của tự nhiên trong đời sống sinh hoạt hàng ngày. Và để giảm thiểu những tác hại này, một nhóm luật sư đã nỗ lực định nghĩa ecocide như một tội ác hủy hoại môi trường trên diện rộng, đồng thời bổ sung hành vi này vào danh sách các tội hình sự có thể bị khởi tố ở tòa án quốc tế. Theo NBC News, một ủy ban gồm 12 nhà khoa học trên toàn thế giới đã đề xuất định nghĩa pháp lý với một tội danh mới, có thể là bị truy tố theo luật quốc tế, đó là ecocide, hành động phá hoại môi trường trên diện rộng. Đề xuất về định nghĩa tội danh này được công bố vào hôm 22 tháng 6 trong một nỗ lực lớn để ngăn chặn các thảm họa môi trường, chẳng hạn như vụ tràn dầu lịch sử Deepwater Horizon, nạn phá rừng mưa Amazon và rộng hơn là biến đổi khí hậu. Tổ chức rừng hủy diệt thiên nhiên ở Hà Lan cùng một liên minh các nhà môi trường, luật sư và các nhà hoạt động nhân quyền trên toàn cầu đã nỗ lực từ năm 2017 để biến hủy diệt môi trường trở thành một trong những tội ác bị khởi tố ở Tòa án Hình sự Quốc tế. Mới đây, một công ty khảo sát ở Mỹ đã công bố danh sách những thành phố đắt đỏ nhất trên thế giới đối với người nước ngoài đến sinh sống làm việc, và CNN cho rằng bạn sẽ không thể đoán ra tên của thành phố đứng đầu danh sách này đâu. Theo khảo sát, thủ đô Ashgabat của quốc gia Trung Á, Turkmenistan, là thành phố đắt đỏ nhất thế giới đối với người lao động từ nước ngoài, theo khảo sát vừa được công bố của công ty Mercer. Khảo sát này được thực hiện mỗi năm, xếp hạng mức độ đắt đỏ của 209 thành phố trên thế giới dựa trên giá thuê nhà, chi phí giao thông, thực phẩm và giải trí, lấy mức giá của thành phố New York, Mỹ để làm thước đo so sánh. Thành phố Ashgabat năm ngoái đã đứng thứ 2 và hoàn toàn tách biệt so với những cái tên khác trong top 10 như Hồng Kông, Tokyo, Zurich và Singapore. Trái với những trung tâm kinh tế và văn hóa sầm uất nổi tiếng toàn cầu, lý do Ashgabat đứng đầu danh sách thành phố đắt đỏ nhất thế giới là vì đất nước Turkmenistan đang trải qua khủng hoảng tài chính, dẫn đến thiếu nguồn cung thực phẩm và tình trạng siêu lạm phát. Mức sống của thành phố ở Trung Á này đã tăng vọt trong mấy năm gần đây. Liên tục được bầu chọn là đất nước hạnh phúc nhất hành tinh, thế nhưng Phần Lan cũng đang đối mặt với một bài toán khó. Quốc gia Bắc Âu này đang tìm kiếm người nhập cư đến sinh sống nhằm bổ sung cho nguồn lực lao động đang thiếu hụt nghiêm trọng. Nhà tuyển dụng Saku đến từ công ty nhân sự giải pháp tài năng cho biết với AFP rằng mọi người đều ở Phần Lan đều biết chúng tôi phải tuyển dụng một số lượng lớn người nước ngoài để giúp hạn chế thiệt hại của sự già hóa dân số. Trong khi các nước phương Tây đều đang chiến đấu chống lại tình trạng dân số tăng trưởng chậm, hiếm có quốc gia nào chịu ảnh hưởng sâu sắc như ở Phần Lan. Tỷ lệ người trên 65 tuổi so với người thuộc độ tuổi lao động ở Phần Lan là 39,2 trên 100. Đây là mức cao thứ nhì trên thế giới, chỉ sau Nhật Bản.
Chính phủ Phần Lan cảnh báo quốc gia 5,5 triệu dân này cần phải nâng mức tuyển dụng lao động nhập cư từ 20.000 lên đến 30.000 người mỗi năm để duy trì các dịch vụ công và tránh tạo thêm thách thức cho bài toán quỹ lương hưu. Phần Lan là một điểm đến tuyệt vời trên lý thuyết, với chất lượng cuộc sống được đánh giá ở mức rất cao, người dân tôn trọng tự do và bình đẳng giới, tình trạng tham nhũng, tội phạm và ô nhiễm đều thấp. Tuy vậy, việc người dân nhạy cảm với vấn đề nhập cư và các chủ lao động còn ngần ngại thuê người nước ngoài vẫn còn phổ biến ở quốc gia Bắc Âu này. Nền văn minh Ai Cập cổ đại đã có dịp gặp gỡ công nghệ y khoa hiện đại vào ngày 21 tháng 6 vừa qua khi một xác ướp Ai Cập được chụp CT tại bệnh viện của thành phố Milan, nước Ý. Đây là một phần trong dự án nghiên cứu để tìm hiểu xem trước khi trở thành xác ướp ngàn năm, tổ tiên người Ai Cập có diện mạo ra sao, họ đã sống và đã chết như thế nào. Xác ướp được chụp CT thuộc về một thầy tu Ai Cập cổ đại, sống ở vương triều thứ 22, khoảng 900 đến 800 năm trước công nguyên, theo các chữ khắc gỗ trên cỗ quan tài cho biết. Xác ướp được chuyển từ bảo tàng khảo cổ ở thành phố Bergamo đến bệnh viện Policlinico của thành phố Milan, phục vụ cho dự án nghiên cứu khoa học. Việc chụp CT sẽ giúp khám phá cuộc đời của vị thầy tù cũng như tập quán ướp xác của người Ai Cập cổ đại. Giám đốc dự án Sabina Mangora cho biết, chúng tôi thực hiện phân tích giống như khám nghiệm tử thi ảo. Chúng tôi xem xét kỹ lưỡng bên trong xác ướp để có thể tái dựng cuộc đời và cái chết, xác định các dữ liệu như về chiều cao của vị thầy tù này thông qua các số đo của các bộ phận cơ thể. Ngoài ra, bệnh viện còn tiến hành nhiều phân tích về vật lý và hóa học để hiểu được các loại chất liệu nào đã sử dụng để ướp xác. Bác sĩ Mangora cho biết, các xác ướp thời cổ đại giống như một viện bảo tàng sinh học, một viên nhộng thời gian chứa đựng rất nhiều điều bí ẩn. Khép lại bản tin hôm nay, mời quý vị cùng chiêm ngưỡng một tác phẩm nghệ thuật khổng lồ được sáng tạo bởi cơ quan gián điệp GCHQ của Anh. Tác phẩm rực rỡ và đầy sắc màu này là để tôn vinh người bẻ khóa thành công ổ khóa mật mã Enigma của phát xít Đức, góp phần vào công cuộc chấm dứt chiến tranh thế giới thứ hai, đó chính là nhà toán học Alan Turing. Công việc của ông còn trở nên đặc biệt đến nỗi đã giúp đặt nền tảng lý thuyết cho khoa học máy tính hiện đại. Tác phẩm Tưởng nhớ ông là một tác phẩm 3D có kích thước 10 x 10 m đặt tại cơ quan GCHQ ở thành phố Cheltenham, miền Tây nước Anh do nghệ sĩ 3D Joe Hill tạo nên và ẩn trong đó là 15 loại mật mã. Hình dáng của tác phẩm được mô phỏng lại từ cỗ máy phá mã Pompey mà nhà toán học Turing đã thiết kế, với khuôn mặt của ông được đặt vào giữa như trái tim giúp cỗ máy vận hành. Công cuộc giúp các điệp viên Anh bẻ khóa thành công các mật mã Đức quốc xã của ông Turing còn được điện ảnh lấy cảm hứng để dàn dựng lại trong bộ phim kinh dị năm 2014 The Imitation Game. Mặc dù được thế giới tôn vinh với nhiều công trạng, nhưng ông Turing bị đàn áp vì là người đồng tính. Vào năm 1952, sau khi bị phát hiện là người đồng tính, ông đã bị kết án hình sự. 2 năm sau đó, ông đã tự sát ở tuổi 41 bằng cách ăn một quả táo tẩm độc cyanua. Nhiều năm sau khi ông qua đời, Turing đã trở thành một biểu tượng của định kiến mà những người đồng tính phải gánh chịu trong suốt cuộc đời của ông. Giám đốc GCHQ Jeremy Fleming cho biết, anh ấy được yêu mến vì sự xuất chúng của mình, nhưng lại bị ngược đãi vì là người đồng tính. Được biết vào hôm qua ngày 23 tháng 6, người Anh cũng tưởng niệm ông Alan Turing bằng cách lưu hành tờ tiền 50 bảng Anh khoảng 1,6 triệu đồng mới có hình ông. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 24 tháng 6 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!